Xin chào các bạn, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Trần Thến Review. Bạn có tin được không? Một người đàn ông sau khi bị công ty sa thải và không còn nơi nào để đi, lại quyết định từ bỏ cuộc sống thành thị để bắt đầu một hành trình hoàn toàn khác. Giữa núi rừng hoang vu, anh tìm thấy một tảng đá khổng lồ và biến nó thành ngôi nhà trong mơ của riêng mình. Anh tự tay chế tạo những chiếc rổ bắt cá, xuống suối mò cua, bắt cá và tận hưởng cuộc sống tự cung tự cấp giữa thiên nhiên. Người đàn ông này tên là anh Tiểu Dương. Từ một người mất phương hướng, anh dần xây dựng nên một nơi trú ẩn vừa an toàn, vừa bình yên đến mức khiến nhiều người phải ao ước. Trong tình thế không còn cách nào khác, anh chỉ có thể phiêu bạt khắp nơi. Hiện tại điều quan trọng nhất là phải tìm được một nơi trú ẩn, và tảng đá khổng lồ xuất hiện trước mắt, ngay lập tức khiến anh cảm thấy tràn đầy cảm giác an toàn. Vì vậy, anh đã trực tiếp leo lên đỉnh cao nhất của tảng đá. Nơi này có núi có nước, cảnh sắc vô cùng tươi đẹp. Anh nhìn quan sát xung quanh, ngay lập tức quyết định sẽ định cư ở đây. Hãy cùng theo dõi hành trình sinh tồn đầy bất ngờ ngay sau đây. Sau khi anh ấy khám phá hang động một cách cẩn thận, phát hiện dưới đó có không ít hang động lớn nhỏ, anh có thể biến một tảng đá vô tri thành ngôi nhà lý tưởng giữa nơi hoang dã. Kinh nghiệm phong phú sau 2 năm rưỡi luyện tập, anh Tiểu Dương đã chọn cho mình một cái hang đá phù hợp, không gian rộng rãi và mặt đất gần như bằng phẳng, giúp anh Tiểu Dương có thể dọn vào ngay. Mặc dù điều kiện có phần đơn giản, nhưng sau này chỉ cần trải qua một vài cải tạo nhỏ, thì nó có thể trở thành một chỗ ở khá tốt. Rõ ràng, chàng trai này đã chuẩn bị kỹ càng trước khi ra ngoài, trong túi có đầy đủ các loại dụng cụ. Chỉ thấy anh ta thành thạo đeo kính lặn vào, sau đó đến trước một cái ao, có câu nói nước sâu thì xanh, chắc hẳn bên trong có nhiều sinh vật lớn. Anh Tiểu Dương không nói hai lời đã lặn xuống nước, ngay lập tức biểu diễn cho các anh em kỹ năng bắt cá tay không. Sau vài lần thất bại liên tiếp, không khiến anh ta cảm thấy chán nản. Sau khi điều chỉnh lại trạng thái một cách đơn giản, anh lại tiếp tục tấn công những con cá trong nước. Tuy nhiên, những con cá nhỏ này rất linh hoạt, đối mặt với sự khiêu khích của chúng, chỉ biết bó tay. Vào lúc này, một con cua to béo xuất hiện trước ống kính. Mặc dù anh không thể làm gì với những con cá nhỏ này, nhưng với loại cua mềm như vậy, anh Tiểu Dương vẫn có thể dễ dàng bắt được. Với kinh nghiệm thành công, tiếp theo, anh dần dần tìm được cảm giác. Trong nước, anh chỉ chọn những con cá dễ nắm bắt. Anh không còn vội vàng muốn thành công, mà kiên nhẫn chờ đợi thời điểm tốt nhất. Mỗi lần ra tay đều chính xác và quyết đoán. Sau hơn 2 giờ nỗ lực, anh cuối cùng đã thu hoạch được một ít hải sản. Mặc dù số lượng không nhiều, nhưng đối với anh, đây là một khởi đầu tốt đẹp đầy khích lệ. Sau đó, anh lại tìm thấy một tảng đá lớn phẳng. Sau khi khó khăn di chuyển nó đến một bên cửa hang, anh dùng những viên đá nhỏ để làm một cái lò, để tạo thành một nền tảng vững chắc. Thật may mắn là ở không xa sẵn có một đống củi khô. Điều này giúp anh Tiểu Dương tiết kiệm được không ít thời gian và sức lực. Anh xử lý đống củi khô đã thu thập thành những khúc nhỏ. Mặc dù không sử dụng bất kỳ công cụ hiện đại nào, nhưng đối với anh, người có 36 múi bụng, thì điều quan trọng là sức mạnh có thể tạo ra kỳ tích. Khi đã có đủ củi khô, anh lại dùng tre để bào một ít bụi nhỏ, hoàn thành tất cả các công việc chuẩn bị. Anh Tiểu Dương lập tức châm lửa vào đống củi khô. Việc sưởi ấm và nấu ăn sau đó trở nên dễ dàng hơn nhiều. Nhân lúc nguyên liệu còn rất tươi, anh trước tiên hoàn thiện đơn giản bếp nấu, sau đó chọn một tấm đá mỏng và phẳng. Mặc dù đang ở giữa thiên nhiên, nhưng cũng cần chú ý đến vệ sinh. Anh đặt tấm đá đã rửa sạch lên lửa. Như vậy, tiếp theo, có thể dễ dàng nướng thực phẩm. Nguyên liệu chất lượng chỉ cần được chế biến bằng phương pháp đơn giản nhất, có thể thể hiện hương vị tuyệt vời của nó. Nhân lúc này, anh Tiểu Dương dự định hoàn thiện chỗ ở trước. Đầu tiên là cố định những cây tre đã thu thập vào một bên của cái hang, để tránh việc ngủ quên rơi vào hố. Nhưng muốn có thể chứa được sức nặng 1m8 của anh, phần đáy cần được lát thêm đá để kéo dài. Mặc dù nằm trên đó có chức năng massage tự nhiên, nhưng nhìn chung cũng khá phẳng. Sau đó, để tăng cường cảm giác an toàn tổng thể, cần phải bao quanh giường bằng một vòng đá, có thể hiệu quả ngăn chặn một số động vật nhỏ xâm nhập. Sau đó, để có nước ngọt sạch uống, anh dự định sử dụng những ống tre còn lại để chế tạo một thiết bị lọc nước ngọt. Sau khi làm phẳng 2 đầu ống tre, đầu có đốt tre sẽ khoan thêm 2 lỗ nhỏ để dễ dàng thoát nước. Anh đến khu vực hoang dã, nhặt 2 bông hoa lau đang nở, mang về chỗ ở. Thấy anh Tiểu Dương trước tiên cho vào ống tre, thêm một lượng lớn sỏi cuội, sau đó nhét vào một lượng vừa đủ hoa lau để làm lớp đệm thứ hai. Tiếp theo chỉ cần lần lượt đổ than củi và cát vào. Thấy nó đơn giản mà có hiệu quả, sẽ có được một bộ lọc nước ngọt phiên bản hoang dã. Anh Tiểu Dương nhân tiện ra bờ ao lấy một ít nước sông. Mặc dù nhìn có vẻ rất đục, nhưng chỉ cần qua một lần lọc, hoàn toàn có thể loại bỏ tất cả các tạp chất bên trong, đều được loại bỏ sạch sẽ. Lúc này, những con cá nhỏ và cua cũng đã được nướng gần chín, bên ngoài vàng óng và rất thơm ngon hấp dẫn. Anh Tiểu Dương đói cả ngày lập tức bắt đầu ăn, cảm giác giòn tan khiến anh không thể dừng lại. Dù thịt ít vỏ nhiều, nhưng hàm lượng protein thì không biết gấp bao nhiêu lần thịt bò. Sau khi ăn uống no đủ, thời gian cũng đã đến lúc hoàng hôn. Anh đã đến gần đó thu thập một đống lá cây, đặt chúng đều lên giường đá của mình. Không chỉ có thể ngăn chặn cái lạnh, ngủ sẽ mềm mại hơn một chút. Anh lấy ra chiếc túi ngủ truyền thống, trải nó lên trên cùng của giường đá. Anh thêm đầy củi khô vào bếp. Vậy là, bên cạnh ngọn lửa ấm áp, nằm yên bình trong nơi trú ẩn, kết thúc một ngày mệt mỏi. Ngày hôm sau, cho đến khi mặt trời chiếu vào, ánh nắng đã tràn ngập toàn bộ nơi trú ẩn. Anh mới nhận ra đã giữa trưa. Vì vậy, anh đến bên bờ sông rửa mặt. Nước sông mát lạnh đánh thức linh hồn đang ngủ say. Trên đường trở về, anh tình cờ phát hiện một số trái cây dại không rõ tên, nhìn có vẻ rất hấp dẫn, nhưng cần nhắc nhở mọi người đừng dễ dàng thử nghiệm trong tự nhiên.
bởi vì trong những tình huống không chắc chắn, có thể dẫn đến những hậu quả không thể đoán trước, nhẹ thì bạn chỉ quay vòng tại chỗ, nặng thì có thể khiến bạn ngủ ngay lập tức. Sau khi bổ sung một chút sức lực, anh Tử Dương bắt đầu một ngày làm việc. Để giải quyết vấn đề nắng chiếu vào, anh dự định sẽ xây dựng tường của nơi trú ẩn trước. Chỉ thấy anh dùng 2 cây tre làm cột chống. Sau khi để lại kích thước cho khung cửa, anh lập tức bắt đầu vận chuyển một số viên đá lớn từ gần đó. Đường trước cửa tuy gập ghềnh, nhưng may mắn là nguồn đá gần đó rất phong phú. Chẳng mấy chốc, anh đã thu thập được một đống đá đầy ắp, ngay lập tức bắt tay vào công việc xây dựng. Khi từng viên đá được xếp chồng lên nhau, anh nhanh chóng xây dựng một bức tường đá. Ngay cả khi không có sự hỗ trợ của đất sét, anh Tử Dương cũng có thể làm cho chúng đứng vững, đồng thời để giữ lại một chút ánh sáng. Ở giữa, anh còn đặc biệt dùng ống tre để giữ lại vị trí của cửa sổ. Tiếp theo chỉ cần sử dụng những viên đá lớn nhỏ khác nhau, lấp đầy phần tường còn lại là được. Toàn bộ quá trình khá thử thách sự kiên nhẫn và kỹ năng. May mắn là anh Tử Dương hoàn toàn có những kỹ năng cơ bản này. Khi hoàn thành công việc cuối cùng, bây giờ nhìn có vẻ toàn bộ nơi trú ẩn đã có cảm giác như một ngôi nhà. Sau một chút nghỉ ngơi, anh lại lên đường đến vùng hoang dã. Dù sao cũng đã thử qua sự khó khăn của việc bắt cá tay không, vì vậy anh dự định chặt một ít tre mang về để nâng cấp trang bị cho mình. Dù sao để có được nguồn tài nguyên tốt trong hoang dã thì cần phải dùng trí tuệ để chiến thắng. Ngay trên đường về sau khi làm việc xong, anh còn phát hiện ra một số dây leo rất dẻo. Đối với điều này, anh cũng không ngần ngại mà nhổ một mớ lớn. Khi có đủ những nguyên liệu này thì sẽ mang tất cả về cùng một lúc. Trước khi trở về nơi trú ẩn, anh Tử Dương trước tiên chặt tre thành những đoạn dài ngắn phù hợp. Đúng vậy, anh Tử Dương dự định làm một cái rổ bắt cá. Đây sẽ là chìa khóa để anh có được thức ăn sau này. Sử dụng nó để bắt cá có thể tăng đáng kể xác suất thành công. Ngay khi anh bắt đầu, khi anh muốn thể hiện kỹ năng cho các anh em mình xem, thật trùng hợp, bầu trời bỗng nhiên đổ mưa lớn. Không muốn bị ướt như gà rơi xuống nước, anh chỉ có thể vội vàng chạy vào nơi trú ẩn để tránh mưa, từ từ chờ đến khi mưa tạnh trời quang, rồi lại ra ngoài hoàn thành công việc tiếp theo. Anh lặng lẽ nhìn những giọt nước mưa rơi từ mái hiên, có vẻ như còn sạch hơn cả nước sông đã lọc. Miệng khô lưỡi ráo, anh không còn quan tâm nhiều nữa, cầm lấy cốc nước và hứng đầy một cốc, anh uống một cách thoải mái. Khi trời tạnh mưa, anh Tử Dương không chần chừ quá lâu, ngay lập tức ra ngoài để đan rổ bắt cá. Chỉ thấy anh khéo léo buộc tre bằng dây mây, kết hợp lại với nhau. Qua nhiều lần buộc dây thừng, những cây tre được nối lại thành một tấm chiếu tre. Sau đó, đặt những mảnh tre lên lửa để nướng. Cách này không chỉ giúp dễ dàng uốn cong chúng, mà còn làm cho chúng có độ dẻo dai khá tốt. Chỉ cần cải tạo một chút thì có thể trở thành một vòng tròn rất đều đặn. Sau đó cuộn tấm chiếu tre theo hình vòng tròn, rồi dùng dây leo buộc chặt lại, thì sẽ có được một cái lồng nhỏ hẹp ở trên và rộng ở dưới. Nhưng vẫn chưa xong, anh ta dùng một cây tre đo đường kính của miệng lồng, ngay lập tức dựa vào kích thước đã đo, làm ra một đống mảnh tre với kích thước đều nhau, tất cả đều rất đồng đều. Sau đó lại sử dụng kỹ thuật đan lát truyền thống, đan chúng thành hình lưới từng cái một. Sau khi hoàn thành, lại vẽ một vòng tròn quanh nó. Cuối cùng, chỉ cần cắt bỏ phần thừa theo đường vẽ thì có thể hoàn hảo đưa nó vào trong lồng tre. Sau đó, dùng các mảnh tre kết hợp với dây leo, cố định nó chắc chắn ở vị trí đáy của chiếc lồng, để cho cá không thể ra vào tự do. Thiết kế lối vào cần phải tốn nhiều công sức hơn. Anh Tử Dương sử dụng một vòng tròn kết hợp với tre mỏng. Đầu tiên, chúng được kết hợp chắc chắn với nhau, sau đó từ từ thu hẹp lại, rồi cố định vào chiếc lồng bắt cá, tạo thành một cấu trúc hình tam giác ngược. Nếu những con cá dưới nước chui vào bên trong, dù có vùng vẫy thế nào cũng không thể thoát ra. Với một chiếc lồng bắt cá chắc chắn và linh hoạt như vậy, sau đó nó đến những khe đá bên bờ nước, lấy một số con ốc đá làm mồi, đập vỡ vỏ của chúng để kích thích mùi tanh. Điều này đối với các loài lớn dưới nước là một món ngon hiếm có. Sau khi hoàn thành những công việc chuẩn bị này, anh Tử Dương mang chiếc lồng bắt cá đến bên hồ nước. Là một người thành thạo trong hoang dã, tự nhiên phải chọn khu vực nước sâu nhất. Anh ấy trước tiên dùng dây mây buộc vào rổ bắt cá, sau đó với một tư thế thanh lịch ném nó xuống nước. Còn về đầu dây bên kia, cần phải đóng một cọc gỗ ở bờ để cố định, để tránh việc khi tỉnh dậy đã trôi ra biển. Sau khi hoàn thành tất cả những điều này, chỉ cần yên lặng chờ đợi cá cắn câu. Khi rảnh rỗi, anh ấy đang chơi với cát, bất ngờ phát hiện bên dưới có nhiều vỏ sò, quyết định thu thập từng cái một. Mặc dù những vỏ sò này trông có vẻ nhỏ bé, nhưng lại giúp anh ấy sống sót lâu hơn trong hoang dã. Khi trở về nơi trú ẩn, anh ấy lại đi mang về một số viên đá. Do bếp lửa ban đầu quá đơn giản, nên anh ấy dự định nâng cấp bếp lửa lên phiên bản lớn hơn. Thấy anh ấy dùng những viên đá phẳng xếp thành một vòng tròn, tiếp theo dọc theo nền tảng này không ngừng chất đá lên cao. Cách này không chỉ thuận tiện hơn cho việc nấu ăn, mà còn an toàn và tiện lợi hơn khi sử dụng. Khi chất đá đủ cao, anh Tử Dương đã nhóm lại lửa từ củi khô bên trong, cùng với làn khói bếp bay lên. Anh cảm thấy rất hài lòng với tác phẩm của mình. Anh Tử Dương rất thích miếng cá đá trước đó, không chỉ bề mặt rất phẳng, mà còn có khả năng chịu nhiệt rất tốt. Anh lấy ra từ trong quần một vài con sò nước ngọt anh đã tìm thấy trước đó, đặt ngay ngắn lên đá để nướng. Dưới sức nóng của ngọn lửa mạnh, vỏ sò cứng cũng chỉ biết ngoan ngoãn mở miệng. Lúc này, anh Tử Dương đã đói meo bên cạnh. Khi nó chín hoàn toàn, anh không thể chờ đợi để thưởng thức món ngon này. Mặc dù nhìn thịt không nhiều, nhưng mỗi miếng đều khiến anh cảm thấy thỏa mãn. Ánh nắng tràn ngập buổi chiều,
mang đến cho đất trời một hơi thở lười biếng, khiến anh Tiểu Dương không thể không chợp mắt một chút. Khi tỉnh dậy, thời gian đã gần đến lúc chiều tối, sau khi mang xong đôi giày giải phóng cỡ 42 của mình, anh liền đi thẳng ra bờ sông, đến vị trí thả rổ bắt cá, sử dụng dây thừng kéo rổ bắt cá lên bờ. Cảnh tượng mờ ảo nhìn thấy khi rổ ra khỏi nước, khiến anh Tiểu Dương không thể kiềm chế phát ra tiếng hét, có vẻ lần này chắc chắn sẽ thu hoạch được nhiều. Sau khi mở miệng rổ, với đầy mong đợi, anh đổ rổ cá ra, một con cá béo tốt ngay lập tức nhảy vào tầm mắt. Trong lòng anh Tiểu Dương lúc này càng vui như nở hoa, có vẻ tối nay lại có thể thưởng thức một bữa tối thịnh soạn. 2 ngày không ăn được bữa no, anh ta không kiềm chế được cơn thèm, muốn cắn sống. Khi anh ta phấn khởi trở về nơi trú ẩn, lập tức bắt tay vào việc làm sạch cá trê, đồng thời cắt thành những miếng nhỏ vừa miệng. Sau đó, tấm đá trên bếp cũng đã nóng đỏ, anh ta chọn một miếng béo nhất, chiên xào trên tấm đá cho ra dầu, như vậy khi chiên cá trên đó cũng không dễ dính chảo. Sau khi chiên xào trên tấm đá, thịt cá đã trở nên giòn bên ngoài và mềm bên trong, hương thơm tỏa ra khắp nơi. Anh ta đã không thể chờ đợi thêm nữa, kẹp một miếng và bắt đầu ăn ngon lành. Khi từng miếng cá được đưa vào bụng, anh Tiểu Dương cảm thấy sự thỏa mãn chưa từng có. Nhìn vẻ mặt thỏa mãn và thoải mái của anh, dường như luôn giúp anh tìm thấy niềm vui trong cuộc sống. Điều này khiến tôi không khỏi ghen tị với cuộc sống tự do của anh. Ăn no uống đủ rồi, thời gian đã đến lúc hoàng hôn. Sau một ngày làm việc vất vả, anh ấy nằm yên tĩnh trong nơi trú ẩn, cơ thể và tâm trí được nghỉ ngơi và thư giãn hoàn toàn. Nếu thấy video hay và thú vị xin hãy cho mình một nút thích và đăng ký để lại bình luận, để mình ra nhiều video hay hơn. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại.